Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 160, đứng trước thế cục nguy hiểm, Hoắc Vũ Hạo đã quyết định sẽ bế quan tu luyện đột phá phong hào đấu la, khiến Quất Tử phải trả giá. Tiếp theo không lâu sau, mở đầu đoạn tập 161 là phân cảnh vị lão giả Lam Ngân Hoàng thúc động sức mạnh của bản nguyên thảo mộc 19 vạn năm. Nháy mắt, ánh sáng màu lam thuần khiết tầng tầng lớp lớp bao bọc lấy Đường Nhã, từng chút một tách lớp tà độc của Thánh Linh giáo ăn sâu vào cơ thể nàng. Dưới sự nuôi dưỡng từ sức mạnh bản nguyên thảo mộc, võ hồn Lam Ngân thảo vốn đã hiếu úa hoàn toàn thức tỉnh. Đường Nhã từ từ mở mắt, không chỉ thoát khỏi sự kìm hãm của tà độc để khôi phục thần trí, mà võ hồn của cô còn hoàn thành một cuộc lột xác ngoạn mục. Tu vi tăng vọt, đột phá đến cấp bậc phong hào đấu la. Thế nhưng đến đây, hành động của mọi người vẫn chưa dừng lại. Đường Nhã đang tiến hành dung hợp với hồn linh Lam Ngân Hoàng 19 vạn năm. Rất nhanh, Lam Ngân Hoàng nhìn mọi người nói tiếp, bắt đầu thôi. Nói rồi, tất cả lại tiếp tục quá trình dung hợp. Tuy nhiên, trong khi quá trình này diễn ra, Vũ Hạo đã phải lo lắng thốt lên nói, tốc độ hấp thụ quá nhanh sẽ làm bạo nổ võ hồn của tỷ ấy. Nghe vậy, Đường Nhã mặc kệ, cô liều mạng tìm cách thu hút luồng sức mạnh đó, dẫn đến việc khí tức trong cơ thể bị rối loạn và suýt chút nữa là tẩu hỏa nhập ma. Vào thời điểm ấy, Vũ Hạo hoàn toàn bất lực và không thể giúp gì được cho Đường Nhã. Biện pháp cuối cùng trong nguyên tắc là nhờ sức mạnh của Lam Ngân Hoàng xoay chuyển tình thế mới thành công thức tỉnh sức mạnh bản nguyên. Tuy nhiên, nếu dựa theo những hình ảnh hiển thị trong bản hoạt hình, khả năng cao là Bồi Bồi đã ra tay trợ giúp. Để rồi cuối cùng, Đường Nhã cũng thành công làm mọi người ôm lấy nhau trong niềm vui sướng vô bờ. Không lâu sau thì Vũ Hạo cũng chuẩn bị bước vào quá trình bế quan để đột phá phong hào đấu la với quyết tâm cao độ. Hắn tự lẩm bẩm nói, ta cũng phải tranh thủ bế quan đây, trừ khi ta bỏ mạng, quyết không thể thất bại. Nói rồi, cậu cũng bắt tay vào quá trình ngưng tụ hồn hạch. Thế nhưng, khi tiến hành ngưng tụ đệ nhị hồn hạch cũng không dễ như tưởng tượng. Trong cơ thể Hoắc Vũ Hạo xuất hiện hai luồng năng lượng đối lập, hai luồng năng lượng nghịch hướng này cách nhau qua lồng ngực và liên tục giằng xé dữ dội. Không cần nói chi tiết thì chúng ta cũng có thể thấu hiểu sự đau đớn tột cùng mà Vũ Hạo đang phải gánh chịu. Chứng kiến tình cảnh ngàn cân treo sợi tóc của đệ tử, những người xung quanh không khỏi lo lắng, một người sợ hãi lẩm bẩm: tình hình của Vũ Hạo không ổn rồi, hỏng rồi, sắp sụp đổ rồi. Thanh âm ấy vừa dứt thì Hoắc Vũ Hạo phía trước đã không chịu nổi nữa. Hắn dần rơi vào hôn mê, trên miệng chỉ có thể thì thào nói, lão sư là người. Và cũng đúng vào lúc ấy, khi Vũ Hạo sắp sửa tẩu hỏa nhập ma, một tia tàn hồn còn sót lại của Mục Ân đã xuất hiện. Ông muốn hiến tế bản thân để bảo vệ đệ tử của mình. Phải biết rằng, Mục Ân tuy tuổi thọ đã hết và nhục thân đã tiêu biến, nhưng tàn hồn của ông vẫn luôn ký thác bên trong hoàng kim cổ thụ của Hải Thần Các. Ở điều kiện bình thường, ông hoàn toàn có thể an ổn tồn tại thêm cả trăm năm nữa. Tuy nhiên, vì đã sớm liệu trước việc Vũ Hạo trùng kích viên hồn hạch thứ hai sẽ lành ít dữ nhiều, ông đã gửi gắm trước cho người bạn thân Long Tiêu Giao, đem viên long đan mà mình đã ôn dưỡng suốt trăm năm cho Vũ Hạo nuốt vào. Ngay vào lúc mắt thấy đệ tử sắp sửa thịt nát xương tan, Mục Ân cảm nhận được biến động tinh thần sắp chết của Vũ Hạo, nên đã không ngần ngại thiêu rụi toàn bộ bản nguyên tàn hồn còn lại. Ông chấp nhận hiến tế hoàn toàn bản thân để giúp Vũ Hạo ổn định lại tinh thần hồn hạch. Trước khi tan biến hoàn toàn, Mục Ân vẫn cố gắng dặn dò Huyền Tử một câu cuối cùng nói: Huyền Tử, Sử Lai Khắc giao cho ngươi rồi, đừng nói cho Vũ Hạo biết, cứ coi như ta vẫn đang ở Hoàng Kim Thụ. Thanh âm vừa dứt, cùng lúc đó ở một nơi xa, sự biến mất của Mục lão khiến thú thần Đế Thiêm vô cùng kinh ngạc hỏi: tại sao ta không cảm nhận được sự tồn tại của hắn nữa rồi? Bỏ mạng rồi, hay là... Thanh âm Đế Thiên còn chưa dứt, khung cảnh đã lại trở về Sử Lai Khắc. Lúc này, Hoắc Vũ Hạo cũng đã thành công, ngay vào khoảnh khắc song hồn hạch được hình thành, tinh thần lực và hồn lực của hắn đã tạm thời bùng nổ, được hắn thăng hoa tới cấp độ bán thần. Ngay sau đó, cậu liền tiến hành gỡ bỏ nghịch lân của Hắc Long trên người mình. Cần biết rằng, nghịch lân của Hắc Long tuy luôn đóng vai trò bảo vệ Vũ Hạo, nhưng đồng thời nó cũng là công cụ để giám sát hắn. Bởi vậy, Hoắc Vũ Hạo buộc phải gỡ bỏ nó ra. Tiếp theo, đoạn cuối của trailer chuyển sang một chiến tuyến khác, nơi mâu thuẫn của Tuất Cử và Trung Ly Ô bùng nổ dữ dội. Trong cuộc trò chuyện giữa hai người, sau một hồi khẩu chiến, Quất Tử lạnh lùng tuyên bố, nếu ngươi có gì bất mãn, xin hãy đề xuất với bệ hạ. Nghe được thanh âm này, dù không cam tâm đến mấy thì Trung Ly Ô cũng không thể làm trái sự sắp xếp chiến thuật của Quất Tử. Ở các tập tiếp theo, Quất Tử thậm chí còn gài bẫy Trung Ly Ô, ép gã phải dẫn theo các cúm phụng tiến vào vùng lõi của tinh đấu Đại Sông Lâm để săn giết Đế Thiên. Điều bất ngờ là Trung Ly Ô lại thực sự mắc bẫy và lên đường, chỉ có thể cảm thán rằng gã này liều mạng thực sự. Đối với toàn bộ diễn biến hấp dẫn này, các bạn có suy nghĩ và nhận định thế nào? Theo dõi kênh diễn biến tiếp theo tại kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!